Sau một buổi sáng lên rất là nhiều cá ở cái đầm đầu tiên là cái đầm trong rừng rồi, thì buổi chiều tụi mình di chuyển sang cái đầm khác gần đó và tiếp tục câu thử coi những cái đầm mới này có gì không. Ngay mà. Thì anh em hãy xem clip nhé. Thấy liệt quá mà. Dạ. Thôi, tụi con không có ăn, tụi con câu chơi à, chú ăn đây con bác kêu cho chú ha. Tụi con câu chơi à, tụi con không có ăn. Thôi, vậy không, tụi con câu giải trí chơi à. Không hiểu luôn á. Con nói là sao mà hụt hoài vậy? Không hiểu, hai cái lưỡi mà tách hụt. Vậy là mai mốt shop không bán cái con mồi nữa nữa. Ok, mình lấy mồi mềm với đầu trích ra đánh thôi. Ủa nè em có đóng hộp à? Đóng sức cái mồi. Cái sâu kìa. Thì cá nó nằm. Vô quay phim liền. Game đầu cả đó. Cá đây lực không? Lực mạnh trâu vậy. Chơi đó anh quẹo. Không nhảy luôn trời. Chơi đó anh quẹo. Bự nó chì không có gì rồi. Chì cỡ nào cũng Trời. Mồi mềm hả anh? Đúng rồi mềm. Cái tay này câu cá lên đã. Nè. Đủ. Quýnh đi. Em có rồi. Không cái thầy không có kẹt đó. Cái cá nào kẹt gì trời. Nó chìm xuống. Còn nó sâu rồi. Không Sâu. hiểu nổi luôn á. Nó chụp nãy giờ bao nhiêu cái rồi nó tưng đẻo vô lưỡi. Mà con mồi có chút xíu à. Cặp lưỡi chà phá luôn. Đéo hiểu. Nó phái vào bự rồi. Ơi. Đúng không Quẹo? Nhỏ mà mạnh phải không? Mạnh thiệt. Nước sâu á. Má con nhận mạnh thiệt. Nước sâu chạy lắm. Sẽ cà nhấp. Tôi chơi tới cái này mà không thôi thì còn không đụng. Cái này còn không đụng đấy. Con tao đụng nè. Con mày thiệt cái đó không đụng như con tao thiệt ngắn rồi. Đi ra tao mò dưới đáy luôn. Quên gà tới thế luôn. Đụng má. Chết mẹ mày. Ghê ba. Giỡn mặt nghe. Tao tức lắm rồi mày biết không? Má tao tức. Rủng trứng luôn á. Trời. Tại bạn nha. Quẹo ơi quẹo. Gì? Táp gì? Mà mềm vậy? Thấy gì? Để sau lưng quẹo. Đúng rồi. Sao? Chết luôn á. Sao vậy không? Ê Quẹo còn kịp có mấy đống cá này Quẹo. Tao đi về đây là chủ yếu là vì vậy á mày hiểu không? Tao phát lộn chịu phải nổi rồi tao nói. Tao nói đâu có sai đâu. Mày về đây á dù gì nữa nó cũng có một đống thằng cho nó cắn thì nó chia cái tỷ lệ cắn ra mày hiểu không? Má cắn này lỗ tai không. Cái đủ má lại đó cao không đéo con gì hửi đây tao lên cá mầm luôn câu sao nổi. Vui mày hiểu không? Cầm mũi trắng hay là phù mỏ. Này sâu ghê luôn kìa. Chỗ này sâu lắm. Thôi em đứng đây mà sợ sập quá. Không, Gì? cái này dễ gì? Trời dễ vậy đứng cậu chục thằng nó còn sập nữa. Đống mới đổ mà, chất lượng luôn. Bảo đảm em. Đó, tám kia kìa. Lưỡi kìa. Bà quấn vô rồi biết sao giờ? Để cho nó ăn sâu đánh sâu nó ăn xong. Qua bên kia. Ê có rồi kìa. Em đang quay phim luôn. Cần quẹo lên cái rồi đó nha. Cái này các bạn đây là cần để bay. Đi mày quạng nha, coi nó lỉa trái lỉa phải. Cái này các bạn là cần để quay fit mình bán triệu sách 60.000 nha. Ồ phải livestream này ngoan. Má gì cũng ăn cháo được nữa hả? Con mồi lắc nó lỡ ăn nó xào. Ai coi.
Quân, tôi còn con mê con quanh tên nào đó không? Lên bờ. Tại hôm qua tao Trời. Đã không cho nó nhảy rồi đó chứ. Tao hôm qua tao ăn có 17 kg nè, nó ra. Nó nằm trong bờ thôi, đánh ra nó ăn nè. Mặt kia. Con quanh tên này trong của câu kìa. Nào Mày không canh được hả? Vô phim. Má cười muốn nghĩa luôn á. Đâu cười. Tao đóng vô là tao biết con cá nhỏ rồi. Má mày đi đâu không gặp mày luôn. Mày cái đường tao đi mà cắt ngang tao đang đi. Đặt đường tao đi chứ bộ. Nhìn mồi là biết rồi ai đi cắt rồi đó. Ủa mới nói nó dắt vô họng bây giờ. Và úp họ dây chụp rõ nè. Đủ. Test kỹ. Đúng. Đầm đã test kỹ. Test kỹ hơn gì đó. Mày nắm thằng test. Đặc biệt có tester của Taseki. Rồi tester anh lòn điệp mày. Cậu mẹ bao đứt dây rồi mày. Đang có review luôn anh Huấn. Mình bước qua đời nhau. Mình bước qua đời nhau để làm nhau đau, để làm nhau khóc, gặp nhau không muốn chào. Ê giờ chảy máu gì luôn á. Cái sao không? Gót kìa. Đồ ngu. Nói chứ có sao anh Huấn? Chảy máu gót giò kìa. Vô luôn hả? Hết rồi. Vừa lồn ghê. Vừa lồn quá anh em ơi. Mới vừa nói anh Kiệt luôn á. Đâu đứng đâu, bước quen. Đâu cái thằng này đâu đứng nè, bên này nè. Bên này nhìn chắc chắn thì mới đứng đó chứ. Ai biết được chắc không? Thôi biết nó chắc. Mới đổ mà. Cái này hả? Cái này sao anh? Trời ơi. Còn con này hàng 8. 10 kg không? Rồi. 80 gram. Hỏi sao nó đá hụt hoài. Lớn lùa mà lớn. Má nguy hiểm quá bạn. Thả lại nhỏ xíu rồi dục lại ha, dục bắt luôn vô. Thôi đi vô đi anh Huấn. Bán thật luôn. Nó tính ra cá nhỏ xíu mà nó cũng mặn nó ngộ. Nước sâu. Rồi dính cá chừng 18 kg đồ mới nó kéo mày hết dây. Sao ai tao cũng đánh dính nhưng mà bạn muốn tao đánh hoài không dính ngộ vậy ta. Cái nhỏ quá. Để thằng đâu cái gì? Cái nhỏ quá để em ăn mồi đồ má khúc đó. Trời ơi. Cái bụi nó làm hoài luôn á. Ôi. Cái gì à? Rồi, chị cũng ngắt rồi. Ra rồi. Ôi. Ê, cua gì vậy? Mày cua. Mày. Cua nè anh Huấn ơi. Cua kìa. Má cần hư rồi. Hư rồi. Bị gì? Càng hư rồi kìa. Tụ má luôn mất cua luôn. Alo. Cái này khỏe ha. Cả đây. Cá mạnh ghê nha. Ủa mưa xuống hình như hết mũi rồi phải không ta? Không có, mưa xuống ra nó cắn còn dữ hơn. Nữa thì muốn ngắt cái này mưa nó hơn mà. Không có, mưa xuống ra nó cắn còn dữ hơn. Không, ông chưa bắt hết. Chưa bắt hết nè.
Rồi anh quẹo. Không có hàng đâu. Đâu hết cái nhỏ rồi đó, đủ mẹ. Giờ cái nhỏ này chưa Đó, có cái bự thôi. ba cái lỗ đó cá bị thiệt. Má té tơi như con cạch người ta về đủ má nó kêu nghĩ đừng hợp tác luôn. Mình cá lớn không mà đâu có cái nhỏ đâu bạn. Nhìn cần cặp nắp là biết rồi không? Má làm té tơi gì chết luôn như Gì đã xúc cái con mồi mềm ra thấy gì mà thấy nhẹ tưng gì nè. Có ăn. Mang bự. Quay phim mà. Còn gì không có ông gì hết vậy? Nó chắc cái chuyện quá. Thấy nhảy gớm quá mà ai biết. trẻ mắng là nãy giờ nó nhảy đùng đùng rồi đó. Măng mới lên cái đó là nhảy đùng đùng rồi đó. Anh Huấn ơi. Măng mà nãy căng vậy là nó nhảy đùng đùng rồi. Đây quá Huấn ơi. Bự nhất luôn rồi đó. Có cá này mừng quá đi mẹ. Cái là đông người đứng. Đây là đông nhất rồi. Không mấy lồ kia ra đứng phụ thôi. Không có ống được đứng rồi cho mũi nó kia ra nó đỡ cái. Chẳng cần một ai nữa, bất kể ai cũng sư thừa. Một mình đừng khóc dưới mưa, nén cơn đau vào từng hơi thở. Không biết nói gì hơn. Má gì hoài vậy ba? Cá ra ngoài hả? Ok, như vậy là đã kết thúc 3 ngày 2 đêm của tụi mình ở Đầm Dơi, Cà Mau. Rất là nhiều cá và cũng rất là nhiều trải nghiệm mới, từ những cái đầm rất là hoang sơ cho tới những cái khu lập nhỏ trong rừng. Và mình xin kết thúc video tại đây. Cảm ơn mọi người đã xem nhé. Đây là chợ nổi. Có nước ngọt không chị? Có revive không? Cá chị em còn sống luôn á. Còn gì nữa không? Nhớ không? Nó chuẩn bị kẹp nó. Lẹ, kẹp. Kẹp. Kẹp nó rồi. Kẹp nó rồi. Cá bự nó. Kẹp. Chúng mình đi kẹp. Rồi lấy tay luôn. Tay đi. Tay đi. Tay nha. Giữ ra đây nha. Trời ơi, con này mười mấy ký. Quân chỉ hướng dẫn quay cho câu máy ngang cho đúng. Đó. Không, tay quay rất là lụa. Cá ăn đéo biết làm sao thôi. Đó. Rồi, dùng nè. Ném nè. Đó, tới rồi bên kia luôn. Rồi, đổi tay. Mình đổi tay mình quay lại.
kia. Đúng rồi, riêng tao không phát hiện được. Rồi kết thúc nữa mà.